Hello mọi người, welcome to my YouTube channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Và hôm nay Nhi bắt đầu một cái series mới và rất là thú vị luôn. Series này là Let's Slip. Ý nghĩa Let's Slip là sao? Là mình vô tình bộc lộ hay là tiết lộ những cái bí mật của bản thân mình hay của một người khác. Rồi và hôm nay Nhi có một người guest rất là đặc biệt luôn. Bạn ấy vừa dễ thương, rất là nhiều năng lượng và rất là chất luôn. Các bạn nghĩ bạn ấy là ai? Yeah, bạn ấy là Châu. Hello mọi người. Eo ơi, chắc chắn là cái video này sẽ có thumbnail là mặt Châu rồi. Châu vẫn không hiểu tại sao mình có thể giới thiệu như thế, nên là ai cũng biết. Ai cũng biết, các bạn biết mà đúng không? Ai cũng biết là ai. Và xin chào mọi người, mình là Châu Bùi đây. Và hôm nay thì lại là một câu mà video nào cũng nói là mình rất vui vì được đến đây và tham gia video này. Mình hy vọng rằng là các bạn sẽ thích video này và hãy ủng hộ chúng mình nhé. Thế Châu giới thiệu bản thân mình cho các bạn. I know mọi người biết Châu hết rồi nhưng mình cứ vẫn giới thiệu lại. Xin chào các bạn, mình là Bùi Thái Bảo Châu. Cái gì? Bùi Thái Bảo Châu. Thái Châu. Bùi Thái Bảo Châu. À, Thái Bảo Châu. Ủa, Thái Nhi Bảo chưa Châu. biết luôn, này một bí mật Nhi bây giờ biết. Nickname của mình hay là mọi người còn hay gọi là Châu Bùi. Mình 1m58 nhưng mình hay nói là mình 1m60. Mình 46 cân. Và thỉnh thoảng thì mình hay lên 47, 48, 49. Còn lại thì mọi người biết hết rồi. Nên là xin chào mọi người. Let's show. Ok. Giới thiệu bản thân 1m60 hiểu. Ok. Rồi hôm nay Châu đến cùng Nhi để có một cái thử thách mới và một cái series mới của Nhi tên là Let's Slip. Thử thách game hôm nay là như thế nào? Nhi sẽ giải thích cho mọi người và cho Châu. Thì hôm nay là Châu và Nhi có những câu hỏi bí mật cho bản thân nhau. Xong rồi những cái câu hỏi này thì hai mình phải trả lời thật thà nhất có thể. Còn nếu mà mình không trả lời câu hỏi, mình có quyền không trả lời thì mình sẽ nói không trả lời và mình phải bốc thăm. Bốc thăm thì có cái hũ này, có những cái câu hỏi này. Và thực ra Nhi cũng không biết trong này có những cái thử thách gì. Nhưng tí nữa nếu mà mình không trả lời thì mình sẽ biết. Oh no. Đừng có mà ăn cái gì nữa nhá. Tại hôm trước Châu vừa đi quay một video ấy, Châu phải ăn kẹo thối, thối lắm ấy. Tôi nghĩ là trong này nó sẽ có mùi nôn này, rồi mùi tất thối này, rồi các loại ấy. Mùi ác mộng này. Có ấy không? Có cả mùi ói luôn ấy, cho nên là kiểu cảm giác bị ói ra là mình ăn đi xong mình ực vào. Wow. Đây những người mà có vẻ hay nhậu là biết. Đúng không? Ok, mình sẵn sàng để chơi rồi. Sẵn sàng để chơi không? Sẵn sàng. Ok, thế Châu bắt đầu nhá. Rồi, ok. Châu bắt đầu. Rồi, câu hỏi đầu tiên của Châu. Cái này thì kiểu cũng không khó khăn gì đâu. Bắt đầu nhẹ nhàng đi. Nhẹ nhàng thôi. Bắt đầu nhẹ nhàng đi chứ. Là kể tên 3 tính xấu của bạn trai Nhi. Wow. Rất là nhẹ nhàng vì ai trên đời này cũng có tính xấu đúng không? Đúng rồi, ai cũng có tính xấu. Tính xấu của bạn trai Nhi á. Oh my god, xin lỗi anh Long này, hôm nay em đã phải... Em xin lỗi anh Long chứ. Em phải biết nói những gì xấu về anh đúng không? Tính xấu của anh Long, thật ra thì nó không phải là tính xấu mà là anh cũng có một cái gì đấy kiểu khác biệt đúng không? Thì như anh ấy là một người cứng đầu và lì. Xong rồi cái thứ hai nữa là anh ấy là một người kiểu theo thói quen của mình ấy. Anh ấy phải có những cái routine và thói quen của anh, nhưng mà nếu mà anh ấy không theo thói quen của anh ấy, những cái gì mà anh ấy đang theo ý mình ấy, anh ấy go crazy, anh sẽ rất là khó chịu trong người ấy. Khó thế nhỉ? Thứ ba, cái gì xấu của anh Long á? Nhi chả bao giờ nghĩ đến cái đấy luôn ấy. A few moments later. Biết đâu nó sẽ là một cái mà kiểu cái hay ấy. Nhi suy nghĩ cái bình thường cái xấu là những cái gì nhỉ? Có thể là điểm nào đó mà Nhi cảm thấy là anh Long có thể phát triển hơn. Ok, phát triển hơn. Trước một năm thì nói chung là anh là một người anh không bao giờ quan tâm đến những cái gì hết. Anh không quan tâm đến ai, cũng không quan tâm đến những cái gì hết. Anh sống kiểu vô tâm ấy, không phải vô tâm mà gọi là gì, là thoải mái. Thì bây giờ quen nhau cũng gần 2 năm rồi thì anh thay đổi rất là nhiều. Bây giờ anh ấy thành một người rất là quan tâm, cũng không phải rất nhưng quan tâm hơn và cũng kiểu dễ thương ấy. Nhưng hồi trước là một người như vậy. Hồi trước bây giờ nhá. Mà đúng là yêu vào là con người ta
sẽ trở nên tốt hơn phải không? Châu có tốt hơn không? Công nhận chắc chắn là như thế. Chắc chắn như thế đúng không? Ý là nếu mà mình yêu nhau mình không trở nên tốt hơn thì cái mối quan hệ đấy maybe phải hỏi lại. Đúng rồi, phải hỏi lại. Thì Châu cũng thấy là từ ngày mà yêu anh Long á, Châu thấy Nhi làm việc tốt hơn này. Thật không? Chắc Nhi có tự thấy cảm thấy thế không? Chắc có hay sao ấy. Châu thấy là Nhi làm việc tốt hơn và cảm thấy có một cái gì đó nó rất là bài bản ấy, nên là thấy Nhi không bị mệt mỏi quá nhiều như ngày xưa nữa. Đúng rồi. Vì mình đã hệ thống. Thật ra là kiểu ai cũng có một cái tính xấu và tính không sợ tính tốt đúng không? Thì mình cũng sẽ nhiễm vào cái tính tốt của người đối diện. Và như anh ấy là một người rất là có system, rất là theo kế hoạch ấy, thì kiểu mình bị dính cái đấy, xong mình cũng học theo cho cuộc sống của mình, vì thế mình sẽ tốt hơn về cái đấy. Xong rồi anh Long lại có thể học Nhi là quan tâm mọi người. Đúng rồi, tính quan tâm mọi người hơn, rồi chuyện trò hơn, thoải mái hơn. Và ai mà yêu nhau mà kiểu cả hai cùng dắt tay nhau tốt lên ấy thì Châu rất là ủng hộ những cái mối quan hệ như vậy. Nên là chúc mừng Nhi. Chúc mừng Nhi. Chúc mừng Châu. Chúc mừng Châu. Lỗi bây giờ. Nope. Ok, tiếp tục. Ok. Rồi bây giờ câu hỏi tiếp theo của bên Nhi cho Châu. Câu hỏi này rất là bình thường nhá, bình thường nhưng Nhi câu hỏi này Nhi nghĩ là bắt đầu cho nó nhẹ nhàng trước nhá. Tôi không tin được mấy thứ nhẹ nhàng lắm. Nhẹ nhàng có cái này nhẹ nhàng. Thì câu hỏi là Châu có bao giờ dùng những ép gì để kéo chân dài ra không? Tại vì mình chỉ có 1m60. Châu xin thề là Châu không bao giờ dùng áp kéo chân, xin thề luôn. Thề. Thì mình phải kiểu không chính phải bản thân mình đúng không? Không phải, tại vì người khác dùng của Châu. Châu không bao giờ tự dùng để Châu kéo chân cả. Thứ nhất là nếu mà là Hạnh với cả Châu tự chụp hình ý, thì Châu với Hạnh rất là biết cách chọn góc và biết cách để cho Châu biết là Châu đứng thế nào cho cao. Và Hạnh thì biết là kiểu chỉnh cái góc 0,5 ấy, chỉnh góc rộng này, hay là cách hất cái chân thế nào cho rất là dài. Thề luôn là Châu đợt gần đây ấy, hỏi Hạnh là biết là Châu với Hạnh đều phải kéo ngược lại cho nó ngắn đi, tại vì Châu thấy nó điêu quá, nhìn dài quá ấy, nên là không chấp nhận được nên phải kéo ngắn lại. Còn lại bình thường nếu mà đi chụp với cả photo thì các anh ấy sẽ chỉnh chân cho Châu. Thì nếu mà các anh chỉnh thì mình đâu có can thiệp đâu đúng không? Châu có biết gì đâu. Ok. Châu tự nhìn kết quả thấy chân dài, ok thôi post thôi. Đẹp mà. Đẹp. Đó. Chân thật. Ok, thật thà đấy, thật thà đấy. Câu hỏi thứ hai mà Châu sẽ đặt cho chị Nhi. Một câu hỏi này nó không khó gì hết, chỉ là Châu muốn nghe chị Nhi nêu cái quan điểm thôi. Câu hỏi thứ hai đó là chị Nhi đã bao giờ kỳ thị nhan sắc của ai chưa? Kỳ thị nhan sắc à? Kỳ thị là kiểu mình không thích cái nhan sắc của người ta. Xong mình sẽ kiểu nói ra nói vào này, rồi mình sẽ có những cái lời nói không tốt chẳng hạn. Không, thường như không phải như vậy. Tại vì thật ra mình sống ở bên Tây thì ở bên nước ngoài người ta rất là không quan tâm đến cái bề ngoài ấy. Mọi người nhìn đâu bên nước Tây người ta rất béo, người ta rất là kiểu mặt mụn, người ta rất là kiểu to lùn cao rồi tay mỡ bụng, kiểu mọi người không quan tâm lắm á. Và mình sống trong môi trường đấy mọi người ai cũng bình thường ấy, nó không có kiểu một cái standard là kiểu một cái standard ở Việt Nam là gì, một cái tiêu chuẩn là đẹp là như thế nào. Nhất là bên Đức người ta kiểu không quan trọng về những cái đấy luôn ấy. Vì thế mình sống bên kia như không bao giờ như kiểu cái đấy, như suy nghĩ về cái đấy như không để ý luôn ấy. Xong như thật như về Việt Nam ấy mình phải để ý nhiều hơn, tại vì ai xung quanh mình cũng nói về những cái chủ đề đấy ấy. Như là kiểu đẹp là phải da trắng này, đẹp là phải tóc dài này. Sao lại dạo này mập thế? Sao dạo mập này thế này ít thế nọ. nhất là ở Hà Nội nhá. Đi Hà Nội nhá, các cô các chú cứ kiểu ôi dạo này béo lên nhất Nhi à. Dạo này đen thế. Mình nghĩ kiểu đen gì đâu, mình bình thường mà mình đẻ đen rồi. Thật ra là ở Hà Nội ấy, em ở Hà Nội thì em thấy là kiểu nhiều khi thành một cái thói quen ấy. Nghĩa là mọi người gặp nhau, mọi người bàn luận cái việc đó như thói quen ấy. Kiểu đúng như rồi, là như thói quen đúng không? Kiểu khỏe không ấy. Đúng rồi. Kiểu ơ sao dạo này mập thế? Đúng rồi, rất là bình thường. Có nhiều người như vậy. Oh my god, lúc về Việt Nam như kiểu bị tổn thương ấy. Câu hỏi tiếp tục. Như hỏi này cái gì vậy? rất là thú vị. Ok, thì mọi người biết là Châu là một người rất là yêu con chó đúng không? Yêu con chó, vâng, tôi yêu con chó. Đúng rồi, thì Châu có một con chó tên là Tuyết. Và con chó Tuyết đấy có phải là có một bạn rapper đặng cho không? Wow. Im lặng. Đang nhớ lại. Có phải không? Ở Sài Gòn rất là nhiều rapper. A few inches later. Không phải à? Con Tuyết này là Châu đặt. À, Châu đặt luôn hả? Tên. Không, tặng nhá. Tặng kiểu gift ấy. À, thế lại không phải. Không phải hả? Mọi người nhầm hết rồi. Mọi người nhầm hết rồi.
Thật ra là ai cũng tưởng là như vậy nhưng mà nó lại không phải như vậy mọi người. Ok mọi người, hôm nay mình đã biết được bí mật này. Congratulations. Và Tuyết là chỉ có một cái mà Châu sẽ bí mật cho mọi người, đó là Tuyết tháng 5 sẽ là sinh nhật của Tuyết luôn. Hả? Cái gì? Tháng 5 sẽ là sinh nhật của Tuyết, là ngày sinh nhật của Tuyết ấy, là tháng sinh nhật của Tuyết. À. Thế thôi. Nhi không hiểu đâu. Là sao? Không hiểu. Chịu, ai biết thì biết thôi. Câu hỏi thứ 3. Câu này hơi không biết nữa, nhưng cũng muốn nghe xem. Sẽ nghe được Nhi chia sẻ rất là nhiều mà Châu rất là muốn lắng nghe Nhi chia sẻ. Chia sẻ, ok. Câu 3. Nhi có bao giờ nói xấu người yêu cũ? Nói xấu, man, this is hard, right? Tại vì nói xấu là như thế nào? Thật ra Nhi cũng không bao giờ nói xấu, Nhi không bao giờ nói là anh em một người như này kia. Nhưng Nhi không biết trả lời như thế nào. What the hell? Thôi thì bóng tháo đi. Em không nói xấu nhá, nó chỉ là kiểu mình nói là cả hai người trong mối quan hệ không hợp nhau. Nhưng thôi mình cứ làm này đi cho chắc ăn. Đấy, tại vì Châu biết rằng là có rất là nhiều câu hỏi mà dễ với Nhi quá, Nhi rất là dễ trả lời nên thôi đành phải có một cái gì để cho Nhi chơi. Rồi mình chơi nhé. Gọi điện cho một người bạn thân khác giới, mở loa ngoài và tỏ tình. Oh no. Là gọi cho một con trai nào đó đúng không? Con trai đó. Xong mình thả tình như là kiểu anh có khỏe không? Phải bảo là anh khỏe không? Em nhớ anh lắm. Không, nói thế cũng giống Châu lắm, em không gặp anh rồi. Không, để Châu. Hả? Để Châu nghĩ nào. Gọi điện Nhi chẳng biết tán như thế nào luôn đấy. Gọi thì điện hỏi là anh có khỏe không? Bảo là tự nhiên dạo này người yêu em làm sao ấy. Hay là tối nay gặp nhau được không? gọi cho ai nhỉ? Chơi game mà. Gọi đâu rồi? Ôi shit. Nhưng anh trả lời anh ấy nói anh không thích gặp gì sao? Bà đùa thôi, em ra chơi trò chơi thôi, anh ơi là bye. Nếu mà phụ mình quá thì mình chơi lại. Người ta sẽ giận mình chết đấy. Là em đang bị tham gia chương trình bị chơi thử thách nếu mà lúc cuối. Ok. Đúng không? 2 tí nhắn tin sau nhỉ? Tí nhắn tin sau. Ok, gọi thử. Hồi hộp quá. Mình là một người gian dối. Gọi cho dai. Yeah. Alo. Yeah. Anh. Em hỏi gì? Em hỏi gì? Anh. Vô đây là nhúng nha, nhúng nhẽo, ní nè, ní nừng. Anh đang làm gì á? Anh đang nhà thôi. Anh đang ở nhà hả? Ồ. Dạo này anh khỏe không? Anh bình thường. Sao đấy? Không biết tại dạo này định hỏi là anh rảnh không đi gặp nhau luôn, nó không gặp nhau rồi. Ok, cũng được. Thế hả? Nhưng mà làm gì, có việc gì? Không, nói chuyện tâm sự, nói chuyện với nhau luôn tại vì em cảm thấy buồn nói chuyện. Ok, bao giờ muốn gặp? Tối nay. Ok, ở đâu? Ok, có gì tí nữa em nhắn tin anh để chỉ nhé. Để em suy nghĩ là mình gặp nhau ở đâu. Ok. Ok. Có gì nhắn cho anh. Ok. Bye bye. Bye bye anh. Tán dai vẫn được đúng không? Ok đấy chứ nhở? Vẫn ok đấy các bạn. Rồi em cảm thấy có lỗi quá. Thì nhìn anh ấy tí nữa lại mình bỏ cái tí nữa mình sẽ gặp cà phê. Tía thôi, tía ra cà phê đi. Đúng rồi, mình không nên như vậy. Rồi, đi giỏi quá, các Rồi, câu hỏi tiếp theo của Nhi cho Châu nhá. Cái này chắc là câu hỏi này chắc là Châu cũng trả lời được easy mà. Thì câu hỏi này là từ trước đến nay, nói thật nhá, Châu có bao giờ nói dối mẹ Lan một cái gì đó không? Và nói dối cái gì? nói dối nhiều lắm. Tự nhiên
lớn đến nó nhảy trong đầu ấy. Một ngàn câu. Thật ra thì ai cũng đã từng nói dối bố mẹ mình rồi đúng không? Các bạn đừng có lừa dối bản thân mình. Thật ra là ngày xưa đi học ý thì con đã nói dối mẹ rất nhiều. Ví dụ như là tại vì ngày xưa bố mẹ Châu rất là nghiêm khắc ấy, ý là không bao giờ cho Châu kiểu lọc lúc nào cả. Thế là Châu đã nói dối đi học thêm này để được đi chơi này. Châu bị đình chỉ học nhá vì Châu nghịch quá. Và Châu nói dối này, xong Châu tự ký bản kiểm điểm này. Oh my god. Cô nghe thấy chưa? Cô Lan. Thật sự ngày xưa Châu khá là nghịch lắm ấy. Nhìn mặt là thấy nghịch rồi. Và lớn lên thì bây giờ có còn như thế không? Lớn lên thì vẫn nói dối kiểu như kiểu tại vì thế này nói dối. Không phải tại vì mẹ em ý rất là hay lo. Kiểu ví dụ như em mà nói một cái gì đấy sự thật quá ấy, mẹ rất là lo. Ví dụ như là mẹ lúc nào sẽ gọi ổn không, thì kể cả lúc mà mình không ổn mình sẽ vẫn nói là con ổn, con đang vui lắm. Không thì cái đấy là đúng rồi. Tại vì nếu mà Châu nói là con đang buồn đấy thì mẹ thôi. Ôi dồi ôi, mẹ sẽ bay từ Hà Nội vào Sài Gòn ở đây một tháng luôn. Mẹ Châu sẽ không bay đâu, mà là mẹ em sẽ kiểu cả đêm không ngủ được và sẽ khóc nhé. Mà sẽ không nói cho em, xong kiểu các chị em sẽ bảo là ôi sao mới nói chuyện gì với mẹ mà thì mẹ cứ khóc ấy. Thì mẹ sẽ lo, xong cả đêm không ngủ được. Thế đấy là lý do mà Châu phải nói dối một chút để cho mẹ không lo lắng. Thế thôi. Câu hỏi thứ tư của Châu cho chị Nhi đó chính là chị Nhi tự mở Davale hay là do gia đình giúp? Nhi á, Nhi tự như mở Davale. Nhi cũng tự như làm influencer từ trước đến nay. Tại vì nói thật, gia đình của Nhi, bố mẹ cũng không phải là những người mà trong giới kiểu kinh doanh ấy. Bố mẹ Nhi là chỉ làm one man business thôi, chỉ là một người làm thôi, cũng không có nhân viên nhiều, không có gì hết. Thì nói chung là nói chuyện về business ấy, thì bố mẹ Nhi luôn luôn ban đầu cũng kiểu can thiệp Nhi. Lúc ban đầu Nhi còn nhớ là lúc Nhi bắt đầu làm Davale thì Nhi để dành tiền của Nhi làm bồi, xong rồi làm mấy cái job influencer nhỏ ấy, xong Nhi để dành tiền, Nhi bắt đầu bằng khoảng 5.000 oi hay gì đấy ấy. Nhi bắt đầu làm Davale. Xong ban đầu bố Nhi nói là mày sản xuất nhiều như thế này ai mua? Thế bây giờ đáng nhẽ có sản xuất 5 cái áo để bán cho ai? Hiểu không? Nhưng vì thế lúc ban đầu Nhi bắt đầu làm Davale, Nhi bắt đầu một mình. Xong rồi sau này đó thì bố mẹ hiểu được cái con đường của mình và hiểu được là business của Nhi nó thành nó make sense ấy. Thì lúc đấy bố mẹ mới ủng hộ Nhi, kiểu giúp đỡ Nhi. Trước ban đầu thì không, bắt đầu một mình. Wow, đấy cũng là một câu hỏi chỉ để gọi là khai thác nhân vật xem là Nhi như thế nào. Đấy, nhờ câu hỏi này thì hiểu hơn một phần với Nhi. Chào quá. Thank you babe. Vẫn muốn câu hỏi là ác một tí cho Nhi bốc thăm lên này, nhưng lúc nãy vui lắm ý. Câu hỏi tiếp theo này là Nhi nghĩ là rất là vui. Tại cái này là những câu hỏi ai cũng muốn biết đúng không? Cái câu hỏi này là Nhi hỏi Châu là Châu có từng bao giờ bơm filler hay là botox ở trên người, trên mặt ở đâu đó không? Next. Nhìn đi. Mọi người hãy nhìn tôi đi. Mọi người hãy nhìn đi, nếu mà tiêm thì nó sẽ phải khác đúng không? Mà Châu chưa bao giờ cả. Tại vì một phần thật ra không phải là Châu không thích nhá, mà tại vì Châu chưa tìm ra cái gì để mình làm nó, ý là chưa thực sự muốn thay đổi cái gì. Chứ còn Châu cũng không kiểu bị kiểu không, mình sẽ không làm được cái đó, hay là mình bị không thích ai làm cái đó. Chỉ là đơn giản là bây giờ Châu cảm thấy khá là hài lòng với cả những gì mình có. Filler thôi mà cũng đâu đúng rồi. Chỉ là Châu đang cảm thấy hài lòng nên Châu cũng không muốn thay đổi gì thôi. Chứ còn cũng không phải là kiểu mình thì chưa có gì thôi. Lêu lêu. Tôi nghĩ tưởng là cái này Châu sẽ kiểu lêu lêu, chả có gì cả. Shit, ok. Tiếp theo. Câu hỏi của Nhi dễ thật đấy. Dễ quá mà ơi, câu hỏi của Nhi dễ này. Câu hỏi thứ 5 là Nhi có stalk ai ở trên mạng xã hội không? Và nạn nhân gần đây nhất của Nhi là ai? Stalk ai không hả? Chả bao giờ stalk ai, cũng chẳng có thời gian để stalk ai gì cả. Câu hỏi này dễ quá. Thật không? Em phải suy nghĩ. Không, nhưng stalk ai? Không. Thật. Không là luôn. Không một người nào hết, nhưng bạn trai stalk thằng nào nữa? Đi stalk thằng nào nữa? Ok, câu hỏi nó chán quá. Không có stalk ai không? Quên mất không? Câu hỏi tiếp theo. Hiện tại trong túi của Châu có một cái gì đó mà chủ Châu mang đi theo mà nó rất là nhạy cảm không? Mà Châu muốn chỉ cho mọi người. Châu sẽ không muốn chỉ mọi người. Hôm nay nó không mang đi. Bình thường lúc nào cũng mang đi. Là một cái ảnh thôi.
À thế à, muốn chỉ cho mọi người không? Thì bây giờ là một ảnh hai người ok. Ảnh hai người ok. Yeah boy. Nhi nói là có chỉ cho mọi người không? Không chỉ được, tại vì không ai không mang. Ok được rồi, thì bốc. Tức thế nhở? Vì không mang. Rồi đi nào. Lại chúa tôi luôn đấy. Cái gì vậy? Squat 20 cái, ok một cái Wow, dễ. squat, squat Cái này 20 dễ. cái Nó không rồi mặc nhá. quần này sao squat? Phải zoom vào cái mông. Mặc squat là quần này trời ơi. Nào đứng đâu? Đứng đâu, đứng đâu? Chào mừng các bạn đến với cả video tập của Châu. Squat 20 cái. 1, 2, 3. Con không biết của này đâu. 5, 6, 7, 8, 9, cao hơn. 10, câu đi vào. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Và thêm một cái nữa. Extra bonus. Nghịch vãi. Câu hỏi tiếp theo mà Châu đặt cho chị Nhi đó chính là chị Nhi có cảm thấy ganh tị với KOL nào ở Việt Nam không? Ganh tị ấy hả? Chả biết nữa. Câu hỏi này chỉ Câu hỏi là căng nhỉ? chỉ là muốn thử thách một chút thôi. Nhưng ganh tị là definition của ganh tị là như thế nào? Cảm thấy kiểu muốn như người ta cảm thấy Nope. sao ta? Ganh tị là như nào? Ganh tị Nó là câu hỏi khó đấy. Kiểu em thấy ganh tị như mình thấy người ta đang thành công hơn mình, nhưng mình lại không được như vậy thì mình rất là down, mình không muốn người ta thành công ý. Thế là ngưỡng mộ ấy, kiểu như mình ngưỡng mộ Châu là Châu với kiểu 3 triệu follower như kiểu. Ý nghĩa là ganh tị ấy là thế ý nghĩa ganh tị đối với Nhi ấy là nếu mà mình kiểu có một cảm giác với một người khác, như là cái Châu có bây giờ 2-3 triệu follower đi, Châu như kiểu con này chả có cái gì mà cũng 2-3 triệu follow, trông chả có đẹp gì cả. Tao đẹp hơn nó gấp bạn lần, tao không có 2-3 triệu follow đúng không? Đúng. Cái đấy là ganh tị. Nhưng cái đấy Nhi không có, tại Nhi không bao giờ Nhi kiểu so sánh bản thân Nhi với ai hết. Thì thế Nhi cũng kiểu luôn luôn cố gắng kiểu nói love yourself, empower yourself kiểu đấy bla bla đúng không? Còn nói vì mình ngưỡng mộ một người khác ấy thì Nhi có, Nhi kiểu như nhìn thấy như là kiểu Châu Bùi thế này kia, kiểu từ một người rất là bé dễ thương, kiểu lúc còn đi học mà xong rồi tự nhiên thành một người fashionista number one ở Việt Nam, kiểu Nhi nghĩ là Nhi ngưỡng mộ mọi người. Châu thì sao? Câu hỏi của Châu đâu? Ok được. Tiếp theo, câu hỏi tiếp theo của Nhi cho Châu nhá, là Châu có tồn tại tình bạn với cả những KOL khác ở Việt Nam không? Nhi hỏi gì vậy? Chúng mình đang ngồi cạnh nhau Không, ngoài ra Nhi bỏ tay ra. Châu vẫn bình thường với mọi người. Ý là đối với Châu thì nếu mà câu hỏi là không tồn tại thì nó mới khó ấy. Còn tồn tại thì Châu nghĩ là có. Ý là có. Yeah, ý là tại vì thật ra là không phải là bạn thân đâu. Tại vì bản thân tính Châu hay ở nhà quá. Ý là Châu đi làm xong Châu về nhà. Châu cũng không có kiểu chị Nhi là Châu cảm thấy Châu rất phải học chị Nhi. Kiểu ít nhất chị Nhi vẫn kiểu có thể ngồi cà phê rồi đi gặp mọi người được. Nhưng mà ý là em Tại vì tao thích đi chơi. không, ý là em không làm được cái việc ý. Có nghĩa là không phải là em không muốn gặp mọi người nha. Rồi. Mà em rất là muốn, nhưng mà em hay mệt lắm. Ý là ngồi một lúc là em cảm thấy là muốn về nhà với chó quá. Thì tính cách của Châu cũng là kiểu như là introvert, extrovert mà đúng không? Kiểu là một cái mix như em thế. cảm giác như thế, ý là đi làm với mọi người thì em không bị introvert đâu. Ý là em vẫn rất là thoải mái, em vẫn rất là năng nổ. Mà không biết tại sao mà cái cảm giác mà đi chơi em lại bị em lại không thoải mái như thế. Nên là nhiều khi cô Châu cũng bị thành ra là mình không connect với mọi người nhiều. Nhưng mà tất cả mọi người thì Châu đều sẽ chơi với mọi người và kiểu tất cả cũng ủng hộ mọi người mà, ủng hộ mọi người luôn. Nên là có vấn đề gì thì mọi người cũng ủng hộ lại Châu. Và gặp mọi người thì tất cả mọi người đều rất bình thường với nhau. Nhưng mà ý là nếu mọi là bạn rất là thân, kiểu tâm sự hàng ngày, đi chơi hàng ngày thì Châu Không có bản thân luôn. không phải không trong kênh trong KOL KOL cũng có thôi. Chưa thấy ai là kiểu ngày nào cũng đi. Nhi khi là người em gặp nhiều nhất ấy. Thế hả? Tại vì 2 video gần đây đều quay cùng. Còn lại thì mọi người sẽ toàn gặp ở event với cả hoặc là một cái chương trình quay ở đó thôi. Còn bình thường thì em hay kiểu gặp Duy nó cũng hay chạy qua chạy lại nhà em. Ziplu đúng không? Với cả mấy anh chị thì cứ chạy qua chạy lại thôi chứ cũng không trong ngành mình nhiều. Bây giờ sẽ là sắp xếp những cái thương hiệu dưới đây mà từ thích nhất đến ít thích nhất. Một là LV này, Dior, Chanel, Gucci với cả Prada.
Thôi, câu hỏi này không trả lời được luôn đấy. Tại sao? Tại vì thương hiệu nào mình cũng thích kiểu nó cũng dũng kiểu mình cũng mỗi thương hiệu nó có một cái cá tính và một cái phong cách khác nhau. Mình không có thể xếp được là ok number one is Gucci, number two is Chanel, kiểu nó không có liên quan đến nhau luôn đấy. Vì thế thôi nhìn cái thăm bốc đi. Yeah. Thôi không trả lời được cái đấy đâu. Tao có như cái Tẩy trang cái lông mày đi và để đến hết cái video này cho tôi. lông trông không khác tí nào đâu luôn. Nhớ lông mày Nhi có lông mày của Nhi nhiều lắm. Nhi có lông mày lắm các bạn ơi. Thôi khác Không, rồi. cái khác đi. Khác đi. Tại vì thật Nhi lau đi nó trông y Cho bóc hộ cho. đấy. Bóc hộ cho. Ok bóc hộ cho Nhi. Tẩy trang son môi và đẩy hết môi để hết video. Cũng chả có gì khác để sao mà một Lại nút đi. khác. Sao mà người ta một nút và đẩy đi trông y hệt với nhau á. Ăn bánh ngọt mà chấm nước tương nhá. Mọi người ơi, cái này ok đấy ạ. Ăn bánh ngọt chấm nước tương nghe ngon mà. Không, cứ thử nào, cái bánh này nó phải ngọt kiểu ngọt đường với chị. Nhưng mọi người biết ở Việt Nam mọi người rất là thích ăn tương. Cái gì cũng phải có tương. Thì bây giờ hôm nay Nhi sẽ thử cách ăn bánh ngọt cùng với Chấm tương. Ăn cùng không? Em không không chơi cùng nhá. Tưởng chơi nhưng mà ăn cùng nhau chứ. 2 hours later. Chia sẻ nhau nhé. Các bạn ơi, đây là bánh ngọt kiểu chocolate ở ngoài, mà ở trong này là phủ vanilla. Nên là chấm với nước tương rồi em cũng hơi tò mò, chị ăn thử xem nào Nhi. Oh my god. Em nghĩ nó sẽ có vị mặn ngọt chua cay. Cái này ăn xong phải đi toilet luôn. Rồi cái này Oreo nha các bạn. Ăn. Oh no. Ôi, nó bắn bây giờ. Nào. Okay. Cái mùi nó nó khó tả đó các bạn. Yêu. Thật á? Chết thật. Trời ơi. Để ăn thử này, ăn cũng được. Rồi, cảm ơn các bạn ăn hết cái bánh như thế. Hơi mặn một chút nhưng ăn cả Không, đây không phải là cái thử thách của em. Nhi, em không chơi trò này. Hay thật ra cái này ăn cũng được đấy. Đúng lên nổi các bạn ạ. Các anh mở một cửa hàng mới làm bán Oreo cùng với cả tương. Em không Nhưng tin. có dầu không? Em không tin. Mọi người đừng làm thế nhá. Đừng. Thôi xong rồi. Ok. Mặn quá. Wow, thế là hết câu hỏi của Châu rồi. Còn câu hỏi cuối cùng của chị Nhi thôi. Thì bây giờ Nhi muốn là Châu bằng xếp hàng anh Nhi từ thứ tự là cái nào là những rapper nào ở Việt Nam mà Châu thích nhất từ trên xuống dưới. Và có những người như là Garrick, Binz, Denvo và Subboy. Hết rồi chị ạ. Hết rồi. Thêm anh Andre đấy đi. Thế cứ thêm thót là như nào nhỉ? Hết là hết, không có thêm hả? Thêm nữa. Rồi chứ ai? Hai người thích nhất và một cái người cuối cùng là không thích nhất được không? Không, phải 1, 2, 3, 4. Thế nào nhỉ? Nói thật đi. Ok, nói thật nhá. Người thích nhất. Andre. Không. Đấy là gu của Nhi. Tiếp đây. Đây nha, thích nhất là anh Denvo. Tại vì tất cả các bài của anh Denvo Châu đều nghe và Châu đều thích. Mà không chỉ có mình Châu thích mà là cả mẹ, cả anh chị. Anh Long cũng thích bài Denvo là deep. Đúng rồi. Và Châu hay. rất là hay. Châu nghĩ là mọi người đều thích thôi. Tiếp theo là chị Subboy. Thế à? Tại mọi người từ từ. Tại sao vậy? Mọi người phải có niềm tin vào cái người đang trả lời câu hỏi. Tiếp theo là chị Subboy. Tại vì đấy là một người mà Châu rất là hay nghe nhạc. Thứ ba, Andre với cả gì? Binz và Garrick. Garrick bài nào cũng nổi tiếng Tết hồi xưa đúng không? Nhưng Châu lại không nghe nhiều. Tiếp theo thì anh Andre Châu cũng có nghe. Thì tiếp theo là anh Andre. Yeah, anh Andre là số 3 luôn đấy. Số 3, số 4 là anh Garrick, số 5 là anh Binz. Châu ít thích nhất. Ok. Rồi mọi người ơi, hôm nay đã xong một video Let's Slip cùng với Thảo Nhi và Châu. Nhi nghĩ là những câu hỏi ngày hôm nay cũng rất là nhẹ nhàng thôi. Không. Mọi người, qua cái video này là lộ hơi nhiều thứ. Được quá nhiều không? Và rất là vui. Châu không có kéo chân đâu nhé các bạn. Cảm ơn Châu hôm nay đến cùng với Nhi để quay series đầu tiên Let's Slip. Cảm nhận của Châu lần đầu sau video này là như thế nào? How do you feel? Từ nãy giờ Châu cứ cười hoài đó. Từ nãy giờ rất là cuốn, nghĩa là hai chị em ngồi
cho tầm hơn tiếng 2 tiếng đến giờ mà cứ nói liên tục xong cứ cười liên tục, cho nên Châu nghĩ là đây là một cái series rất là hay, rất là cuốn khách mời và chắc chắn là mọi người cũng sẽ thích cái series này thôi. Và công nhận là cái này nó làm cho mình kiểu chia sẻ thật hơn và cũng là một cái cách mà để mình có thể nói chuyện và trò chuyện và chia sẻ với cả mọi người nhiều hơn và mọi người có thể hiểu hơn về hai chị em chúng mình. Mọi người ơi, thế này có nghĩa là hôm nay đến đây Châu hỏi chị Nhi quá nhiều câu dễ, nên mọi người hãy giúp Châu hãy comment thật là nhiều những câu hỏi khó cho chị Nhi, để những khách mời tiếp theo sẽ biết là phải hỏi gì, chứ hiện tại dễ quá. Đúng rồi. Host ở đây là kiểu không phải làm cái gì hết đấy, là nãy giờ là trả lời và cười thôi. Ăn Oreo rồi cái gì nữa. Khách mời là toàn có mếu mặt. Chưa? Mọi người please comment below là mọi người muốn biết câu hỏi gì thêm về Nhi và những người và Châu và những người tiếp theo mà mọi người muốn nhìn trên video. Let's sleep. Ok, cảm ơn mọi người rất nhiều nhá. Cảm ơn. Bye bye. Mọi người đừng quên subscribe và like bên Châu Bùi và Thảo Nhi. Hey. Ding, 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 ding.